Xin chào các mẹ. Hôm nay em sẽ giới thiệu cho các mẹ cái mẫu bộ đồ chơi nấu ăn cực kỳ mới bên em nhé. Vừa về mới ra lò. Và đây là cái thành phẩm sau khi em lắp ráp lại đây ạ. Đẹp đến từng chi tiết luôn. Đó. Và trong mỗi bộ của bộ đồ chơi này sẽ được trang bị dán những cái sticker như thế này nhá. Thì về mẹ sẽ trang trí thêm cho bé. Đặc điểm của bộ đồ chơi nấu ăn này là gì ạ? Nếu mà nhìn thì nó có cảm rất là bình thường, nhưng mà đặc điểm của nó đấy là nó sẽ đựng ở trong một chiếc vali rất là tiện lợi như thế này đây. Đó. Ban đầu chỉ là đựng gọn trong một chiếc vali như thế này ạ. Chiếc ba lô rất là nhỏ xinh xắn như thế này. Thậm chí có dây đeo nhá các mẹ nhá. Có dây đeo để bé có thể đeo được đi học, đi chơi, đựng đồ trong này luôn. Và đây là cái thành phẩm sau khi em sử dụng chiếc vali đó để lắp ráp lên. Đấy ạ, hình thật luôn. Đó. Đấy, rất là đẹp luôn ạ. Vừa tiện lợi, bé vừa có thể chơi đồ chơi này. Chơi xong con có thể cất gọn ở trong này luôn nữa nhá. Và có thể cầm đi học luôn. Bởi vì cái ba lô này rất là xinh, nhựa cứng, bền đẹp luôn ạ.